để chia sẻ với chúng ta nhiều hơn về cái căn cứ khoa học của những cái sản phẩm dinh dưỡng từ hạt, đặc biệt là của Bread. Thì ngày hôm nay chúng tôi cũng rất là vinh dự mời đến Việt Nam bác sĩ, một vị tiến sĩ, một vị bác sĩ đến từ Mỹ. Ông đã có 20 năm, hơn 20 năm trong lĩnh vực nghiên cứu về những cái biện pháp phòng ngừa cho các cái bệnh ung thư mà không dùng các cái chữa trị theo phương pháp hiện đại như là hóa trị hay là xạ trị, mà dùng những cái phương pháp tự nhiên hơn để giúp người ta có thể cải thiện được cái vấn đề về các vấn đề ung thư một cách tự nhiên. Và đặc biệt là ông cũng là chủ tịch của nhiều cái tổ chức đi đầu trong cái việc là giúp cho các cái bệnh nhân sẽ giảm hơn và không cần dùng nhiều đến cái phương pháp về thuốc men, về bệnh tật để xử lý các vấn đề về bệnh tật, mà sẽ thiên nhiều hơn về cái việc phòng ngừa những cái vấn đề đó từ trước khi nó xảy ra, hoặc có thể giúp trong cái quá trình điều trị người ta có được những cái cải thiện đáng kể hơn rất nhiều so với những cái phương pháp truyền thống mà chúng ta vẫn đang sử dụng. Thì ngày hôm nay chúng tôi rất là vinh dự mời lên sân khấu bác sĩ tiến sĩ Bread Weekm. All right. I am honored to be in Vietnam. I apologize for that sound. Xin lỗi mọi người về âm thanh vừa rồi ạ. I want to speak with you tonight as a medical doctor about seed nutrition, eating the seed. Ngày hôm nay tôi muốn nói với tất cả các bạn về các loại hạt cũng như là dinh dưỡng từ hạt. You know, in America we throw away the seed. We eat the fruit and we throw away the seed. Ở Mỹ thì chúng tôi thường khi ăn trái cây thì chúng tôi bỏ tất cả các hạt đi. And we now know that the seed is the most nutrient dense part of the whole fruit. Và bây giờ thì chúng tôi phát hiện được rằng hạt chứa rất nhiều dinh dưỡng. My training was as a neurologist and immunologist and psychiatrist. We call that psychoneuroimmunology. Tôi được học về thần kinh học, tâm lý học và miễn dịch học. And I worked mostly with cancer patients. Và tôi làm việc chủ yếu với các bệnh nhân ung thư. And I want to talk with you tonight about how eating the seeds can be very beneficial for people who have cancer or any chronic degenerative illness. Và ngày hôm nay tôi muốn nói với các bạn làm sao để mà khi sử dụng các hạt thì các bạn có thể ngăn ngừa ung thư cũng như các bệnh viêm nhiễm khác. The most important message, the summary of what I want to say is that if you can eat seeds which are organic, non-GMO, then you can stop taking many medications. Và điều tôi muốn nói với các bạn là nếu các bạn ăn các hạt nguyên chất, hữu cơ và không bị biến đổi gen thì các bạn có thể không cần phải uống rất nhiều loại thuốc. What I have found over the past 3 years is that if you eat the seeds, you can reduce medications for all chronic illnesses or stop the medications. Trong vòng 3 năm qua thì tôi phát hiện ra rằng khi các bạn dùng hạt đúng cách thì các bạn có thể không cần phải uống hầu hết tất cả các loại thuốc điều trị các bệnh mãn tính cũng như các bệnh viêm nhiễm. In my career, people would come to me because they were not happy with the medications and they wanted to fix the problem of their illness so they did not need medications. Khi các bệnh nhân tìm đến tôi thì họ thường không muốn phải dùng thuốc nữa mà họ muốn dùng những phương thức khác để mà chữa các bệnh của họ. So we encourage drinking good water and exercising and taking vitamins and minerals and eating well so they don't need so many medications. Và chúng tôi khuyên họ là phải uống nhiều nước, phải ăn nhiều trái cây cũng như là phải tập thể dục thể thao để mà không sử dụng nhiều loại thuốc mà họ đang dùng nữa. And it's very rewarding for me to help people get off medications safely. Và tôi cảm thấy rất tự hào cũng như đó là phần thưởng rất quý báu khi tôi giúp hầu hết bệnh nhân của mình không cần phải uống thuốc nữa. And I can say that this product, Soul, is the most effective I have seen for helping people get off medications.
Và tôi có thể tự hào nói rằng các sản phẩm của Xô đã giúp các bệnh nhân của tôi không cần phải uống thuốc và cũng như đã chữa khỏi bệnh. Now, there's one exception. Tuy nhiên có một ngoại lệ. One medication that you cannot get off of if you're taking Soul. Có một loại thuốc duy nhất mà các bạn không thể nào bỏ được khi mà các bạn dùng Xô. Very important. Do you know what it is? Rất là quan trọng. Không biết các bạn có biết đó là thuốc gì không ạ? Anybody? Có ai biết không ạ? If you're taking birth control pills, do not stop them. Nếu bạn dùng thuốc người thai thì tốt nhất là bạn không nên bỏ nhé. Bạn vẫn phải tiếp tục dùng thuốc người thai nếu các bạn có dùng Xô chăng nữa. Okay. Now, this is my father. Đây là cha của tôi. At age 62. Đây là hình của ông vào tuổi 62. Healthy, active, busy, but white hair. Ông là một người rất khỏe mạnh nhưng mà tóc lại bị bạc trắng hết. I gave him soul and seeds, and after 6 months, his hair was coming in black. Tôi đã cho ông dùng sản phẩm Xô cũng như là cho ông ăn các loại hạt và sau 6 tháng thì tóc ông đã đen trở lại. I have traveled the world, meeting with doctors around the world. I've never seen any product that can do this. Tôi đã đi lịch vòng quanh thế giới cùng với các bác sĩ khác và tôi chưa bao giờ thấy một sản phẩm có một cái tác dụng như thế này. And that makes me very happy because not only is his hair coming in black, but his whole body is younger. Và tôi cảm thấy rất hạnh phúc bởi vì không chỉ tóc của ông đã đen trở lại mà cơ thể của ông cũng khỏe mạnh hơn và trẻ hơn. And I'm going to be explaining how seeds do that because they deliver DNA and RNA from the seed to help people's genetic body work better. Và tôi sẽ giải thích trong buổi thuyết trình ngày hôm nay làm sao DNA và RNA từ hạt sẽ giúp cho cơ thể trở nên khỏe mạnh hơn. This is more pictures. You can see he started out white hair, comes in black. Very, very powerful anti-aging food. Và đây là nhiều tấm hình hơn các bạn có thể nhìn thấy trên màn hình là tóc ông từ bạc chuyển sang màu đen càng ngày càng nhiều hơn. So why does the seed do that? Như vậy làm thế nào mà các hạt có thể làm được điều này? It does that because it's the most powerful and most complete food on earth. Bởi vì các hạt là những sản phẩm hiệu quả nhất, hữu hiệu nhất cũng như là giàu chất dinh dưỡng nhất trên trái đất này. And yet, when we eat the fruit, we throw away the treasure chest. We throw away the seed. Như vậy, thực tế rằng là khi chúng ta ăn trái cây thì chúng ta thường bỏ đi cái phần gọi là quý giá nhất của trái cây. And thanks to RAIN International, we now can eat the seeds. Và nhờ vào tập đoàn RAIN International mà ngày hôm nay chúng ta có thể ăn được hạt của trái cây. So I'm going to talk to help you understand how important I think it is that people eat the whole seed. Và như vậy tôi sẽ giải thích cho các bạn vì sao quan trọng đến như vậy khi mà người ta cần phải ăn toàn bộ trái cây bao gồm cả hạt của trái cây luôn. Most people eat the extracted seed oil and you miss the most important part of the seed, which is the husk or the shell. Khi mà người ta ăn cái hạt thì người ta lại bỏ đi cái phần rất quan trọng đó là vỏ hạt. And then of course you can choose seeds. The seeds in Soul are very powerful anti-inflammatory seeds. Và như vậy các bạn có thể thấy hạt đến từ sản phẩm Xô là một loại hạt rất là có tác dụng rất là mạnh bởi vì nó bao gồm các thành phần có thể chống viêm nhiễm. Who has eaten the durian fruit? Ai đã từng ăn trái sầu riêng rồi ạ? Yeah. I had it yesterday for the first time. Ngày hôm qua tôi đã ăn trái sầu riêng lần đầu tiên. Can you still smell me? But what did we do? We ate some of the seed of the durian. Và ngày hôm qua tôi cũng đã ăn hạt của trái sầu riêng luôn các bạn ạ. I was terrified. Và tôi đã rất sợ. But it was sweet. It was not bitter. Nhưng mà hạt rất là ngọt, không có đắng chút nào hết. Try that next time you have durian. Dig out the seed and taste it. It's where 20 times more nutrition
is in the seed than in the fruit. Lần sau nếu các bạn ăn sầu riêng thì hãy nhớ ăn hạt luôn nhé, bởi vì nó chứa chất dinh dưỡng gấp 20 lần so với thịt của trái sầu riêng. So, the test is, should I eat the seed? The answer is yes, as long as it's not poisonous. Như vậy câu hỏi rằng là tôi có nên ăn hạt của trái cây không? Câu trả lời là có, miễn sao là hạt không có chứa chất độc. Always when I lecture to doctors about the seeds, they say some seeds are poisonous. The answer is yes. Rain will never give you poisonous seeds. Câu hỏi rằng là có nhiều loại hạt có chất độc không? Câu trả lời là có. Tuy nhiên sâu sẽ không bao giờ sản xuất những loại hạt có chất độc để cho các bạn ăn đâu ạ. Now, this is what a good doctor will teach you, that life comes from life. Một điều rất hay mà các bác sĩ có thể dạy chúng ta đó là cuộc sống bắt nguồn từ sự sống. In America, we have something called junk food. Ở Mỹ thì chúng tôi có một từ gọi là thức ăn vặt đó các bạn. I can tell you there's no such thing as junk food. There's food and there's junk. And just because you can eat the junk, it doesn't make it food. Okay? Và tôi muốn nói với các bạn là thực ra không có thức ăn vặt đâu, chỉ có hoặc là thức ăn hoặc không phải thức ăn thôi, nếu các bạn ăn. It's simple. Now, if you want to be alive, eat living food. Nếu các bạn muốn cảm thấy còn sống thì các bạn cần phải ăn thức ăn khỏe mạnh cho sức khỏe và thức ăn sống. And in Vietnam, the food is full of living vegetables and fresh fish. It's delicious. Và ở Việt Nam thì có rất nhiều loại rau xanh cũng như rất nhiều loại cá tốt cho sức khỏe. Now, where does life come from? Cuộc sống đến từ đâu ạ? It comes from the light. Cuộc sống đến từ ánh sáng. It's always true that light creates life. Và luôn luôn đúng rằng là ánh sáng tạo ra sự sống. So how does light get into the food? It comes through the leaf, but it is stored in the seed. Như vậy làm sao mà ánh sáng có thể vào cây các bạn? Thực ra ánh sáng sẽ vào phần rễ và sau đó sẽ được tập trung ở hạt của cây. So if you want to eat light, you must eat the seed. Như vậy nếu bạn muốn ăn ánh sáng thì các bạn phải ăn hạt. Now, here is an MRI image of a seed. Đây là một hình ảnh phóng to của hạt. I show this to you because the light needs a way to come into the seed, and the quantum physicists will tell you that the husk brings the light into the seed. Và tôi muốn cho các bạn thấy là làm sao để ánh sáng có thể vào hạt, thì các nhà vật lý học nói ra ánh sáng có thể vào hạt qua vỏ hạt. It's like the antenna that attracts the light into the seed so the seed can store the light. Giống như là một loại anten đó các bạn, thì loại anten sẽ thu hút ánh sáng để mà ánh sáng có thể vào hạt. I want to show you this beautiful picture because I want you to remember always to eat the whole seed with the husk and not settle for the extracted seed oil. Và tôi muốn cho các bạn xem bức tranh rất là đẹp này để nhắc nhở các bạn rằng là các bạn nên ăn cả hạt, nghĩa là bao gồm hạt và vỏ hạt luôn. And I want to show you something amazing because when you plant the seed, it has the light forces in it because the seed stored the light. Và tôi muốn cho các bạn xem bức tranh rất tuyệt diệu này thì các bạn có thể hiểu được rằng là thực ra các hạt chứa ánh sáng. What is the seed? Như vậy hạt là gì ạ? The most nutrient dense food on earth. Hạt là một loại thực phẩm giàu dinh dưỡng nhất trên trái đất này. And it's rich in oil which can clean your inside organs, your liver, your kidney, your heart. Oil cleans oil. Và thực ra nó chứa một loại dầu có thể làm sạch tất cả các cơ quan nội tạng trong cơ thể của bạn. It is also the embryo that brings the DNA and the RNA into the next generation. Và nó cũng có thể làm cho DNA và RNA trở nên tốt hơn. Cancer is a genetic disease. Và có thể nói ung thư đó là một bệnh về gen. When you eat the seed, you can use the seed's DNA and RNA spare parts to make your genes function better. Vậy khi các bạn ăn các loại hạt thì DNA và RNA của hạt sẽ giúp cho các tế bào trong cơ thể bạn phản kháng tốt hơn với các tế bào ung thư.
So the seed is unique. It's the most nutrient dense and it's the richest in DNA and RNA. Như vậy các bạn có thể ăn là những thực phẩm rất giàu dinh dưỡng cũng như rất giàu các chất DNA và RNA. There are 20 times more nutrients in the seed than the rest of the fruit. Trong hạt có chứa chất dinh dưỡng cao gấp 20 lần so với tất cả các bộ phận khác trên cây. But we don't eat the seed because it's bitter and it's encased in a husk. Và chúng ta thường không ăn hạt bởi vì nó đắng và cũng như nó có vỏ cứng bao bên ngoài. It is very smart that rain grinds the husk down to a fine flour and adds natural sweeteners. Và thực ra rất là thông minh bởi vì tập đoàn Bread đã giúp xay nhuyễn các loại hạt để trở thành một loại bột rất là dễ uống và thêm vào đó là các chất tạo ngọt tự nhiên. I like to describe the husk as the guardian angel of the seed. Và tôi muốn nói rằng là cái vỏ hạt đó chính là có thể gọi là thiên thần bảo hộ cho hạt bên trong. When you think about it, the seed can live for centuries in a dormant state because the husk protects the oil and the very fragile DNA. Và một cái hạt đó các bạn có thể tồn tại cả hàng thế kỷ, cả hàng ngàn năm bởi vì nhờ vào vỏ hạt đã bảo vệ cái hạt bên trong cũng như bảo vệ DNA của hạt đó. These seeds were discovered in Israel at the fortress Masada, and they were 2,000 years old. Và có thể nói loại hạt mà các bạn nhìn thấy trên màn hình đó là một loại hạt được phát hiện ra ở Israel và có 2.000 năm tuổi. When they were planted, they grew an extinct date palm. Và khi đó thì họ đã trồng cây này gọi là cây trà la đó các bạn. The seed is very fragile, but if it has an intact husk, it can be protected for 2,000 years. Thực ra hạt thì rất là mong manh, rất là dễ vỡ, nhưng mà nếu có cái vỏ hạt bao bên ngoài thì có thể tồn tại cả 2.000 năm. Is 2,000 years a long time? Yeah. 2.000 năm có phải là thời gian lâu không các bạn? The most old seeds were 32,000 years old. Và có thể nói loại hạt mà gọi là lâu đời nhất có 32.000 năm tuổi ạ. They were found 38 meters under the earth in Russia. Và họ đã tìm thấy ở dưới sâu trong lòng đất đến 38 mét ở Nga. And they sprouted. Và cuối cùng nó đã nảy mầm. I only show you this because when you look at soul, if you put some on your palm and spread it out, you'll see the tiny husk fragments. Tôi nói điều này bởi vì nếu như các bạn dùng sản phẩm của xô và các bạn đưa vào lòng bàn tay đó, rồi các bạn sẽ nhìn nó ra một chút xíu, các bạn sẽ nhìn thấy là có cả vỏ hạt ở trong đó nữa. And those are like gems, like gemstones, very valuable to protect the oil of soul. They're very nutritious. Do not take extracted seed oils. Take the whole crushed seed. Và thực ra vỏ hạt giống như là những cái mảnh ngọc quý đó các bạn. Vỏ hạt sẽ bảo vệ hạt bên trong cũng như dầu của hạt bên trong để cho hạt được tồn tại thời gian rất lâu. I will skip that slide, but it talks about how seeds are positioned. This is the sunflower seed. They're positioned to attract energy. Và tôi muốn cho các bạn xem hình này, đây là hình hoa hướng dương và tôi muốn giải thích là làm sao hoa hướng dương có thể tiếp thu được ánh sáng. Like a speaker pushes energy out, the seed is positioned by the plant to receive energy. Và khi mà tôi nói chuyện hoặc là khi một cái bóng đèn các bạn là nó sẽ đưa năng lượng ra, còn như hạt của cây thì là sẽ thu hút năng lượng. A light bulb explodes, it pushes light out. The seed, because of the antennae in the husk, sucks energy in. Các loại bóng đèn thì sẽ phát ra năng lượng, còn các hạt của cây nhờ vào vỏ cây có thể thu hút năng lượng. I have talked to physicists and quantum physicists about the seeds, and they say it's a vortex that sucks energy in and stores it in the fat of the seed. Và tôi đã nói chuyện với các nhà vật lý học cũng như các nhà lượng tử học thì họ nói rằng là vỏ cây đó các bạn có thể tạo ra một cái
gọi là luồng năng lượng và giữ ánh sáng ở trong hạt cây. And yet we throw away the seeds. Tuy nhiên chúng ta ăn thì chúng ta lại bỏ đi. So the revolution today in nutrition is to eat the seeds. Như vậy cuộc cách mạng của dinh dưỡng ngày hôm nay tôi muốn nói đến đó là các bạn hãy ăn hạt. But they must be organic and non-GMO because the seed is where the most oil, and we always store toxins in oil. Và tuy nhiên hạt thì phải hữu cơ nè và không có các sinh vật biến đổi gen, bởi vì trong hạt thì sẽ chứa rất là nhiều dầu và có thể nói là dầu thì lại chứa một số chất độc. So that's why when I say eat the seeds, I mean eat the organic, non-GMO seeds. Và khi tôi nói ăn hạt có nghĩa là tôi nói là ăn các hạt hữu cơ và không có sinh vật biến đổi gen. Okay, I'll skip that one, but I want to show you that in the sunflower, each seed has tiny flowers that attract the light energy into the seed. Và tôi muốn cho các bạn thấy tấm hình này là tấm hình hoa hướng dương. Các bạn có thể nhìn thấy là rất là nhiều những cái hoa nhỏ xíu nè. Ở đây là những, có thể nói là những cái anten để mà thu hút ánh sáng mặt trời. It's like its own, each seed is a solar generating plant. Và có thể các bạn có thể thấy là rất là nhiều những cái hình, có những cái nhiều rất là hình cánh hoa tulip, gọi là giống như một cái kèn trumpet nhỏ nhỏ, thì đó là những cái đồ anten để mà thu hút ánh sáng. Okay, now, what is wrong with this picture? Các bạn thấy tấm hình này có gì sai không ạ? I spent a lot of money at a nice hotel and they gave me seedless grapes and I felt cheated. Tôi đã bỏ rất nhiều tiền ở khách sạn và họ cho tôi một phần trái cây như thế này và tôi cảm thấy là tôi bị lừa. When you go to your friend's house, you want them to give you a good meal. When you're a host, you want to give your friends the best. These people gave me seedless grapes. Và khi mà các bạn đến nhà bạn của mình hay là được khách đãi, các bạn muốn có những cái bữa ăn tốt nhất phải không ạ? Nhưng mà khi mà tôi đến đây thì tôi lại được đãi là hạt nho. Seedless watermelon. Và các bạn có thể nhìn thấy là hạt của trái dưa hấu. The watermelon seeds have 30 times more nutrition than the flesh. Và có thể nói rằng là hạt của dưa hấu chứa chất dinh dưỡng gấp 30 lần so với thịt của trái dưa hấu. The pineapple. There is something called bromelain, very important nutrition in the pineapple called bromelain. Đây là trái thơm và trong trái thơm có chứa enzyme gọi là bromelain, là một loại enzyme rất là tốt cho sức khỏe. There's 40 times more bromelain in the skin than in the fruit. Và thực ra trong vỏ của trái thơm các bạn là chứa chất dinh dưỡng gấp 40 lần so với thịt của trái thơm. And we throw away the skin. Thế mà khi chúng ta ăn thơm chúng ta lại bỏ vỏ đi. You could grind it up with some honey and it's the most nutritious part of the pineapple. Bạn có thể xay nhuyễn ra rồi bạn bỏ một ít mật ong vào và các bạn có thể thưởng thức thành phần dinh dưỡng giàu dinh dưỡng nhất của trái thơm. The skin of the orange has twice as much vitamin C as the fruit. Và đây là vỏ của trái cam. Thì vỏ của trái cam là chứa vitamin C gấp 2 lần so với thịt của trái cam. You see, we're eating the wrong part of the plant because we love sugar. Các bạn có thể thấy rằng là chúng ta ăn sai hết trơn. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta thích cái gì ngọt và có đường. But the great nutritionists know that the sugar isn't the most valuable part. It's the seeds and the husk. It's the skin. It's the core of the pineapple. Nhưng mà cái phần giàu dinh dưỡng nhất không phải là thịt của trái mà là hạt, vỏ hạt và đôi khi là vỏ của trái cây đó. This is a healthy meal with seeds and nuts. Và vừa rồi đó là một cái bữa ăn rất là giàu sức khỏe với các loại hạt. Avocado pit. Đây là hạt của trái bơ. See, the avocado pit is all meat. It's very bitter, but it's very nutritious. Có thể nói hạt của trái bơ rất là đắng nhưng mà lại rất giàu dinh dưỡng. We drink the seeds. Và chúng ta có thể xay và uống các loại hạt này. My cancer patients say to me, why do you give me soul if it has sugar in it? Cane juice. Bệnh nhân ung thư của tôi nói rằng là tại sao tôi lại cho người bệnh nhân đó
uống xô bởi vì trong xô lại có đường mía. Most people know if you have cancer, cancer eats sugar, you should restrict, lower the amount of sugar you eat. Có lẽ tất cả mọi người đều biết rõ rằng là ung thư, khi các bạn bị ung thư thì các bạn không nên ăn đường, bởi vì các tế bào ung thư là những tế bào ăn đường. Chính vì vậy khi bị ung thư thì chúng ta sẽ phải giảm tối thiểu, càng ít đường càng tốt. So I want to tell you about the sweeteners in Seoul. Và tôi muốn nói rõ hơn về chất làm ngọt trong sản phẩm của Seoul. There is ribose, which lowers blood sugar. Và những chất làm ngọt này là tạo ra có thể làm cho huyết áp thấp đi. There's xylitol, which dentists use. It kills bacteria, but it lowers blood sugar. Và nó làm diệt các vi khuẩn nhưng mà làm cho huyết áp thấp đi. The three seeds in Seoul, black cumin seed, black raspberry seed, and Chardonnay grape seed all lower blood sugar. Tất cả các 3 loại hạt của xô đều giúp cho huyết áp thấp. So if you ate the three seeds and ribose and xylitol, you would have blood sugar that's too low. Như vậy nếu các bạn ăn 3 loại hạt của xô thì huyết áp của các bạn sẽ rất thấp. So they added organic cane juice, dehydrated organic cane juice. Chính vì vậy mà chúng tôi thêm đường mía tự nhiên vào thành phần của sản phẩm xô. I want to tell you about a carbohydrate briefly. Tôi muốn nói cho các bạn về vấn đề đường mía một cách ngắn gọn. Carbohydrate has three ingredients: carbon, hydrogen, oxygen. Trong thành phần thì chúng ta sẽ có hydro, carbon và oxy. A fat has just carbon and hydrogen. Và mỡ thì chỉ có carbon và oxy thôi. In the carbohydrates, there's a very sacred, healthy ratio of carbon, hydrogen, oxygen. Chúng ta để có một cái tỷ lệ khỏe mạnh thì chúng ta phải có một cái tỷ lệ đúng của hydro, carbon và oxy là 1:1. If the ratio is 1 to 2 to 1, it's healthy. Nếu tỷ lệ 1:1 là tỷ lệ rất tốt cho sức khỏe. The body treats it like food. Và như vậy thì là cơ thể của bạn đã chọn một thức ăn rất là tốt cho cơ thể của mình. Cane juice is 6 carbons, 12 hydrogens, 6 oxygens, so it's the healthy ratio. Đường mía thì có 6 hydro, 12 carbon và 6 oxy, có nghĩa là 1:1 là tỷ lệ rất tốt cho sức khỏe. You see, sucrose is a near miss. White sugar, 12 to 22 to 11. Và loại đường sucrose là có tỷ lệ không tốt, đó là 12 hydro, 22 carbon và 11 oxy với lượng oxy rất thấp. This is just one example of the closer that I look into the formulations of Rain products, the better and healthier they are. Và đây là một cái ví dụ rất nhỏ khi mà chúng tôi muốn nhìn vào thành phần của sản phẩm xô thì thấy thành phần của sản phẩm xô với các tỷ lệ chất rất là tốt cho sức khỏe các bạn ạ. Sucrose, white sugar is not life sustaining. It's bad for people with cancer. Loại đường sucrose thì rất có hại cho những bệnh nhân bị ung thư. And the cane juice is life sustaining. There's 3 grams in Seoul. It's less than a quarter of one apple. Và tôi có thể nói rằng là đường mía mà trong xô thì chỉ có 3 gram thôi, là khoảng thấp hơn 1/4 so với loại đường trong trái táo. But still, when you give Seoul to people, the blood sugar comes down. So if you give Seoul to a diabetic person, you must warn them that they have to be careful. They will need to lower their medication. Và như vậy thì chúng tôi có thể nói rằng là mặc dù đường ở trong xô, lượng đường trong xô rất thấp, nhưng khi mà các bạn dùng để chữa cho các bệnh nhân bị tiểu đường thì vẫn phải nói là họ phải giảm bớt lượng đường khác cũng như là phải điều chỉnh các loại thuốc khác. I don't know, but I think she's doing a great job. Now, the perfect meal, you have to slow down, you have to appreciate, you have to digest, you have to take care of waste products. Và như vậy các bạn cần phải điều chỉnh tốt hơn cái lượng sản phẩm dư thừa của mình. And Seoul is very easy on the digestion. Và thực ra xô rất là dễ để tiêu hóa các bạn ạ. This is a famous American philosopher called Lao Tzu.
Lã Cử là một triết học của Mỹ rất nổi tiếng đúng không ạ? No, he's Chinese. He says, to see things in the sea, that is genius. Ông đã nói rằng là để nhìn thấy những gì trong hạt đó là thiên tài. So as you get to know the rain products, you will think that they are genius because they work very, very well. Như vậy các bạn có thể thấy rằng là những sản phẩm của Rain International là những sản phẩm rất tốt bởi vì đó là những sản phẩm đến từ hạt. A doctor has people that come with a concern. Và một bác sĩ đã tới và có một quan ngại như thế này. This man came to me and he said, my wife thinks my hair looks dirty. Ông nói rằng là vợ của tôi cảm thấy không thoải mái bởi vì tóc của tôi dơ. 80 years old and his hair is coming in blonde again for the first time in 40 years. Và ông đã 80 tuổi các bạn, nhưng mà đó là lần đầu tiên sau 40 năm mà tóc của ông lại mọc lại và tóc vàng. He said to his wife, I don't care if it looks dirty, I feel great. Ông nói với vợ rằng là tôi không cảm thấy sao cả, khi mà tóc tôi dơ tôi cảm thấy rất tuyệt.